Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 32, dưới sự mạnh mẽ của Huân Nhi, Lâm Tu Nhai đã phải chấp nhận thua cuộc. Thế nhưng cũng trong lúc đó, ở nơi xa, người của cổ tộc cũng đã lên đường đi tới đón Huân Nhi trở về. Trở lại với Tiêu Viêm, tại một căn phòng nhỏ, anh ấy vẫn đang nhắm hai mắt tu luyện, xung quanh chính là Huân Nhi cùng một vài người bạn. Lúc này, mọi người đang rất sốt ruột, thời gian trôi qua đã lâu, vậy mà Tiêu Viêm vẫn chưa tỉnh lại, điều này làm mọi người có chút lo lắng. Bởi vậy, ngay khi Ngô Hạo mở miệng, hắn ta đã ngay lập tức bị Tưởng Nhiên mắng té tát. Tuy nhiên, Huân Nhi lại khác, trước tình huống của Tiêu Viêm, cô ấy không nặng lời mà liền chậm rãi giải thích cho mọi người hiểu về tình hình của nam nhân kia. Sau đó, nhìn những người bên cạnh, Huân Nhi liền nói: "Được rồi, các người còn có những chuyện khác phải làm, nơi này cứ giao cho ta." Nói dứt lời, nàng liền tiễn mọi người đi ra khỏi phòng. Tuy nhiên, khi đi ra tới cửa, đột nhiên Hổ Gia quay đầu lại nói cho Huân Nhi biết, vài ngày trở lại đây, Lâm Tu Nhai có tới thăm Tiêu Viêm vài lần. Thế nhưng đáng tiếc, nghe xong, Huân Nhi đã ngay lập tức từ chối bởi vì nàng không muốn gặp tên kia. Tuy nhiên, sau khi được Hổ Gia khuyên bảo, cuối cùng nàng cũng chịu đi gặp Lâm Tu Nhai một lần. Và rất nhanh, khi Huân Nhi đi ra khỏi phòng, cô ấy cũng ngay lập tức gặp được tên kia. Sau đó, nhìn hắn ta, Huân Nhi liền nói: "Lâm học trưởng, Tiêu Viêm ca ca đang chữa thương cũng không thể ra mặt, thật có lỗi." Và đáp lại, Lâm Tu Nhai cũng chỉ biết cười trừ mà thôi. Sau đó, hắn ta lấy một bình ngọc và nói: "Đây là một loại linh dược chữa thương, hiệu quả cực kỳ tốt. Mong rằng đối với Tiêu Viêm huynh đệ có một vài tác dụng, Huân Nhi học muội cũng không nên cự tuyệt." Nói xong, hắn ta cũng liền đưa về phía Huân Nhi và đáp lại, Huân Nhi cũng không thể từ chối. Cuối cùng, nói lời cảm ơn xong, nàng cũng liền rời đi. Còn Lâm Tu Nhai nhìn cô gái kia cứ thế rời đi nhanh như vậy, hắn ta cũng chỉ biết thở dài mà thôi. Trở lại với Huân Nhi, sau khi gặp Lâm Tu Nhai, nàng rất nhanh đã trở về phòng nơi Tiêu Viêm vẫn đang tu luyện ở đó. Thế nhưng, khi thời gian trôi qua, đã rất lâu, Tiêu Viêm cũng chưa có tỉnh lại. Tuy vậy, ngay vào khoảnh khắc Huân Nhi định ra ngoài, thì đột nhiên trên người Tiêu Viêm lại phát sinh biến hóa. Nương theo đó, từ vị trí nơi Tiêu Viêm đang ngồi, một luồng hỏa diễm nóng cháy đột nhiên dâng trào. Bên trong nội thể của nam nhân kia, từng viên tinh thạch cũng không ngừng xoay tròn quanh cơ thể anh ấy. Cuối cùng, hét dài một tiếng, nương theo đó, cỗ lực lượng kinh khủng từ trên người Tiêu Viêm cũng liền bạo phát, khiến nơi này tự hồ rung động kịch liệt. Từ từ mở hai mắt của mình ra, Tiêu Viêm cũng dần tỉnh táo trở lại, cảm nhận được thân thể có đột phá lớn, Tiêu Viêm cũng cảm thấy có chút vui sướng. Ở bên cạnh, Huân Nhi cũng ngay lập tức tới gần và chơi vui với anh ấy. Theo như nàng nhìn ra, hiện tại thực lực của Tiêu Viêm đã ở khoảng ngũ tinh đấu linh, quả nhiên là gia tăng đáng kể. Tuy nhiên, nàng cũng thấy bên trong cơ thể Tiêu Viêm có chút vấn đề, bởi vậy nàng cũng liền hỏi anh ấy. Và rất nhanh, Tiêu Viêm cũng liền kể cho nàng nghe về chuyện mình trị thương cho Nạp Lan Kiệt nên mới dính phải loại độc tố này. Nghe xong, nàng cũng phải ngạc nhiên, Tiêu Viêm là luyện dược sư, vậy mà cũng không thể giải quyết được, điều này làm nàng có chút tò mò. Cũng bởi vậy, Tiêu Viêm phải ngay lập tức giải thích cho nàng hiểu. Hơn nữa, bản thân có dị hỏa bảo vệ, thế nên chút độc tố này cũng không đáng ngại. Thế nhưng, khi lời nói kia vừa dứt, Tiêu Viêm như nhớ ra chuyện gì. Bởi vậy, anh ấy đã ngay lập tức hỏi nàng về kết quả trận chiến giữa mình và Lữ Kình. Và đáp lại, Huân Nhi cũng liền nói cho anh ấy biết về kết quả của trận chiến khi trước. Bởi vậy, sau khi nghe xong, Tiêu Viêm rất vui mừng. Có thể nói, lần này lọt vào được top 10 cũng đồng nghĩa với việc anh ấy sẽ được tiến vào thiên phần luyện khí tháp. Chính vì lý do này, Tiêu Viêm tâm trạng cũng trở nên vô cùng thoải mái. Sau đó, nắm tay Huân Nhi, Tiêu Viêm liền cùng nàng đi ra ngoài dạo chơi. Thế nhưng, hai người chưa kịp đi xa thì đám người Lâm Diêm đã tới. Lúc này, khi nhìn thấy tên kia đeo phù hiệu và biết hắn gia nhập bản môn, Tiêu Viêm cũng có chút kinh ngạc. Tuy nhiên rất nhanh, tên kia cũng kể cho Tiêu Viêm biết chuyện hôm trước, Lâm Tu Nhai khiêu chiến Huân Nhi, sau đó bị nàng đánh lại. Ngay từ đây, Tiêu Viêm cũng có chút ngạc nhiên, dưới sự phán đoán của anh ấy, Huân Nhi có lẽ cũng đã đạt tới cấp bậc đấu vương mất rồi. Còn Huân Nhi, nàng như hiểu suy nghĩ của Tiêu Viêm, bởi vậy, ở bên cạnh, nàng liền đi tới âu yếm nam nhân kia, khiến anh ta quay cả về suy nghĩ. Và cứ thế, cuộc trò chuyện của Huân Nhi và Tiêu Viêm cùng Lâm Diễm diễn ra rất vui vẻ. Khi mặt trời dần buông xuống, Huân Nhi đột nhiên dẫn Tiêu Viêm ra sau núi. Sau đó, trong khung cảnh thơ mộng, nàng liền ôm lấy eo của nam nhân kia và nằm gọn gàng tựa vào ngực của anh ấy. Lúc này đây, hai người cùng nhau hồi tưởng rất nhiều chuyện trong quá khứ, những ký ức về thời niên thiếu cũng hiện lên trong tâm trí của họ. Thế nhưng, trong lúc hai người đang chìm đắm trong khung cảnh thơ mộng, đột nhiên thanh âm Dược lão đã vang lên cảnh báo. Nghe thấy vậy, Tiêu Viêm cũng ngay lập tức đứng dậy kéo tay Huân Nhi định dẫn nàng rời khỏi đây. Thế nhưng, ngay khi Tiêu Viêm định kéo đi, ánh mắt Huân Nhi đột nhiên dịu xuống. Sau đó, bàn tay khẽ động, nàng liền đẩy Tiêu Viêm tiến vào rừng rậm và nói: "Tiêu Viêm ca ca, người mau tránh vào đó đi, ngàn vạn lần đừng đi ra."
Sau đó, nàng chậm rãi quay đầu lại phía sau, nương theo đó, rất nhiều đạo thân ảnh màu đen huyền bí cũng liền xuất hiện trước mắt. Khi đám người kia hạ xuống, một tên trong số bọn họ nhìn Huân Nhi, liền mỉm cười nói: "Huân Nhi tiểu thư, cuối cùng cũng tìm được người." Nghe thấy vậy, Huân Nhi liền gần giọng đáp: "Ta nói rồi, ta sẽ tự trở về, các ngươi cần gì phải ngàn dặm xa xôi tới đón." Thế nhưng, đang trong lúc Huân Nhi nói chuyện cùng đám người kia, thì ở bên trong rừng, Tiêu Viêm lại đột nhiên phát ra tiếng động. Bởi vậy, ngay lập tức, đám người kia đã liền phóng thẳng vào sâu bên trong khu rừng rậm kia, nương theo đó, một tiếng va chạm cũng liền bạo phát. Chứng kiến chuyện này, Huân Nhi cũng liền hô lớn kêu đám người kia dừng tay, nương theo tiếng quát chấm dứt, Tiêu Viêm cũng từ trong khu rừng kia đi ra. Nhìn thấy Tiêu Viêm như vậy, Huân Nhi cũng liền vội vã chạy lại hỏi thăm anh ấy. Còn Tiêu Viêm, anh ấy cũng liền hỏi nữ nhân kia tại sao lại thế này. Thế nhưng, khi Huân Nhi chưa kịp đáp, thân ảnh của tên Hắc Yên Quân kia đã xuất hiện, sau đó mỉa mai Tiêu Viêm. Nghe thấy vậy, Tiêu Viêm rất tức giận. Lúc này, sắc mặt Tiêu Viêm cũng dần trở nên âm lãnh. Thế nhưng, ngay khi anh ấy định cầm lấy huyền trọng xích động thủ, thì Huân Nhi đã lập tức cáu gắt quát lớn với tên kia, khiến hắn ta sợ hãi. Tuy vậy, hắn ta vẫn hỏi Tiêu Viêm một chuyện, đó là tin tức liên quan tới miếng ngọc đà xá cổ đế. Đáp lại, Tiêu Viêm chỉ nói mình cũng không biết. Còn Huân Nhi, nàng cuối cùng đã phải đi theo đám người kia, thế nhưng ngay lập tức, Tiêu Viêm đã liền kéo tay nàng lại nói: "Huân Nhi, muội muốn đi sao?" Đáp lại, Huân Nhi cũng gật đầu nói: "Ca ca, lần này xem ra ta không về không được, thế nhưng ngàn vạn lần đừng tới tìm Huân Nhi, bằng không trong tộc một ít người sẽ gây khó. Tiêu Viêm ca ca, Huân Nhi chờ huynh chân chính trở thành cường giả." Nói xong, nàng cũng liền buông tay Tiêu Viêm và đi về phía trước. Lúc này, Tiêu Viêm có chút bối rối trong lòng, trong giây lát, anh ấy như ngây dại. Thế nhưng, ngay khi Huân Nhi bước đi, Tiêu Viêm đột nhiên kéo tay nàng lại và ôm chặt lấy nàng nói: "Huân Nhi, chờ ta, ngày sau nhất định ta sẽ đi tìm nàng, mà kệ phía sau ngươi kinh khủng thế nào, ta nhất định sẽ trở nên cường đại, hãy chờ ta." Nói xong, sau một buổi chia tay để lưu luyến, rốt cuộc hai người cũng phải buông tay nhau ra. Cuối cùng, nhìn về phía Tiêu Viêm một lần cuối, Huân Nhi cũng liền vận đấu khí trong cơ thể, hóa thành hai cánh và phóng thẳng về phía chân trời. Thế nhưng, cái tên linh tuyệt kia thì vẫn chưa đi. Lúc Huân Nhi rời đi thì hắn ta vẫn ở lại và nói với Tiêu Viêm vài lời khiêu khích. Tuy nhiên, đáp lại hắn ta, Tiêu Viêm cũng liền buông những mỉa mai, khiến tên kia tức giận vô cùng. Ngay lập tức, hắn ta liền muốn động thủ. Thế nhưng, ngay khi hắn ta có ý định đó, thanh âm của Tô Thiên trưởng lão đã vang lên. Sau đó, thân ảnh của ông cũng liền xuất hiện. Cũng bởi vì sự xuất hiện này, tên kia cũng không dám hành sự lỗ mãng. Bởi vậy, tới cuối cùng, hắn ta cũng không dám làm gì mà ngay lập tức rời đi khỏi nơi này. Còn Tô Thiên trưởng lão, nhìn Tiêu Viêm, ông cũng nói cho nam nhân kia biết một chút về sự tình của tên kia. Cuối cùng, ông chỉ khuyên Tiêu Viêm hãy chuẩn bị tốt để tiếp thu tâm hỏa nhập thể. Có thực lực mạnh mẽ thì hãy tới tìm người mình yêu. Nói xong, ông cũng liền rời đi. Còn Tiêu Viêm nhìn theo bóng Huân Nhi rời xa, anh ấy thầm nói: "Huân Nhi, chờ ta." Đến đây thì hết tập 33/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.